trôi mãi thôi. Lộc rồi. Đây là thôi lộc. Ôi chưa gì này. Đây ta đã chủ, đo tờ chủ. Bà này rồi mọi người. Dia sedang đâm cái tru. Tru là bây giờ tam thôn tu sắp mấy buôn. We try to do that anymore all the time. It's not very easy for you want to be successful in your life.